Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu sushi mới của mình nha. Thì mình đã đựng trong bọc này. Và bây giờ chúng ta cùng bắt đầu thôi. Đầu tiên phải kể đến đó chính là cho mình chút. Nếu mình quay cái máy lại cho dễ đi ha. Thì tại vì mình đang mặc đồ bình thường ở nhà nên là có khi mình quay máy lại các bạn có thể thấy mình xấu nha. Mình đang bị nhạt mũi nên là hay đổ mũi nên là mình khóc dần. Đây là chim cánh cụt ốm, khá là slow chứ không phải là quá slow nữa rồi. Khi mình chào nhìn kỹ rất là đẹp. Chào mình chút nha. Đây là cái mặt của em nó. Con mắt nó hơi mờ như vậy, khá là slow rising. Và đằng sau này cực kỳ bóng luôn các bạn, và siêu mịn nữa. Em này có mùi gì á, mùi bánh gì á, mùi nhẹ thôi à. Tiếp theo là một em tức là siêu dễ thương, không cũng là một em chim cánh cụt nhưng mà em nghe mùi gì á. Nghe em này giống cái mùi bánh su kem của bạn mình á, bạn Nhi channel. Bạn biết có cái mùi gì không? Thì mình nha, thì có hai cái cánh này, bạn hơi khó ha. Và cái cánh em những lùng. Đây là chim cánh cụt ú, là chim cánh cụt ốm. Đây rất là slow luôn nha. Đây là cái mặt, cái mỏ, cái chân, con mắt. Em ấy cũng rất là bóng nhưng mà không có mịn mà em kia. Tiếp theo là bánh sinh nhật, bánh kem dâu. Bánh kem dâu nha các bạn, super slow luôn. Có 6 cái dâu nè. Phải có những cái lớp này đụng vô cảm giác nó sướng. Làm sao nè, rất là cồng kềnh như vậy chứ không có mịn nha, chứ không có thẳng. Và để mình cho các bạn thấy. Đây, thấy rồi. Đấy, rất là slow. Cái này thơm mùi bánh, hơi nhẹ. Tiếp theo đó đây, trời ơi, mình rất là mệt quá. Em mệt quá bự, nó rất là dễ thương. Cái đầu này mình nhất. Đây các bạn, không biết các bạn thấy độ slow nó không mà nó rất là mịn luôn nha. Em này thì quá quen thuộc với các bạn rồi nên mình sẽ không nói nhiều lắm. Mà cái móng này, cái móng màu hồng này y chang marshmallow vậy á. Các bạn coi Linh Hoa rồi thì các bạn sẽ biết em này rất là quen thuộc luôn. Và siêu mềm luôn. Có một bánh gì á. Tiếp theo là ta-da, sóc cà hạt dẻ. Em này có bao bì đó nha, nhưng mà em ơi, mình được cái bao bì đâu mất tiêu rồi. Đẹp chưa? Em ấy khá là slow thôi chứ không phải là quá là slow. Có một cái lươn nó dài tới đầu luôn. Hai cái lượt tay, hai con mắt lòi. Đủ có cảm giác vậy rồi. Và một cái hạt dẻ. Tính ra hạt dẻ này nó sắp bị ăn luôn mà nó điểm cười em vậy. Em này siêu mềm luôn nha, không có chạm tay nhưng mà siêu mềm. Mình phải kiên nhẫn này qua bên gì, nó rất là dễ thương. Rồi tiếp theo sẽ là em mà mình thích nhất luôn, rồi cá heo. Tất cả những cái này mình đều mua cho Linh nha. Rất là đẹp. Mặt sau này nó quá là nhăn luôn, nhưng mà super slow luôn. Đây là mình đặt tên là cá heo xanh, cá phù thủy cá heo xanh, phù thủy bóng đêm cá heo xanh. Tại vì nãy có một cái món phù thủy là hơi một cái trời đen tối. Tại vì mình tô nhanh video nên các bạn không thể thấy được cái độ chậm tăng của nó nha. Bây giờ mình không đủ là mình phải dùng cái chân. Làm video giới thiệu Wishi mới của mình nó rất là hot rồi nha. Các bạn thích ăn Wishi nào nhất nè, hãy comment cho mình biết nha. Pony cầu vồng, chim cánh cụt ốm, chim cánh cụt ú, bánh kem dâu, sóc cầm hạt dẻ. Và cuối cùng là em mình thích nhất luôn, bạn em này là giống mình nữa, phù thủy bóng đêm cá heo xanh. Thôi tạm biệt các bạn, chúc các bạn có một buổi tối vui vẻ.